Bạn đang cắt gì vậy? Tôi đang cắt dua liều. Một quả dưa leo hay dưa leo? Một cuộn dua liều. Rất tốt. Và bạn đang cắt nó thành lát hay thành khối vuông? Tan lát. Hoàn hảo. Bạn sẽ làm gì với quả dưa leo đó? Tôi sẽ làm món salad. Ồ, nghe có vẻ ngon đấy. Bạn có định thêm nhiều rau hơn không? Tôi trồng sẽ đem eggplants. Bạn nói là cà tím. Cà tím.